trăng ơi, tình trăng quá đậm đà. Trăng treo ở cao, lời chào bao kêu xa. Trăng ơi, mùa trăng ngày xưa ta đâu? Nơi đây nhiều sương gió qua, nhạt nhòa tình trăng năm xưa. Trăng ơi, mùa trăng hứa hẹn hò. Ai mua trăng không, lại đây tôi bán trăng cho. Trăng ơi, vì trăng lòng ta rướm máu. Tương tư dân ta biến dạng, mà nghẹn ngào niềm riêng. Thiếu anh thương thù, ai bẻ trăng làm đôi, cho chết đi hồn thơ. Trăng ơi, mộng cầm ta đau hơi. Mây có kéo bay qua mặt, tình yêu ai mênh mông, hồn ta chấp cánh bay. Hồn ta chấp cánh bay. Mai Đình, em mới vào thăm anh đó à? Dạ. Em vào đây, còn cậu Phú đâu hai em? Dạ, cậu Phú ra chợ Đà Lạt rồi anh à. Sao em không đi chợ Đà Lạt với cậu Phú? Chợ Đà Lạt mùa này vui lắm em. Chứ còn ở đây, em không quen với nỗi buồn của bệnh viện đâu. Người buồn, cảnh có vui đâu bao giờ. Em cũng biết làm thơ nữa à? Ở cạnh anh riết rồi, em cũng biết làm thơ. Nhưng em không có ham vui. Chắc em đã quen với nỗi buồn từ thời thơ ấu. Và có lẽ em sẽ còn buồn hơn cho đến hết cuộc đời. Mai Đình, nỗi buồn của em to lớn quá. Anh tưởng anh làm một kiếp thi nhân thì sẽ gánh hết tất cả nỗi buồn của thiên hạ. Nhưng không ngờ còn có em. Mai Đình nè. Dạ. Hồi sáng em vào đây gặp bác sĩ Tùng. Bác sĩ Tùng có nói gì với em không? Dạ, bác sĩ Tùng bảo em phải chăm sóc cho anh. Bảo chăm sóc cho anh à? Không, không cần đâu em. Ở đây có y tá, có bác sĩ, có điều dưỡng rồi em à. Nhưng những người ấy không thể nào chăm sóc cho anh được. Tại sao vậy? Tại sao những người ấy không thể chăm sóc cho anh được chứ? Tại sao đến giờ phút này mà mọi người còn giấu bệnh trạng của tôi? Người ta bắt tôi phải xa lánh mọi người. Người ta bắt tôi phải sống cô độc. Tại sao? Anh Trí, nhưng bên anh vẫn còn có Mai Đình. Mai Đình? Mai Đình chỉ là tạm thời thôi. Nhưng nếu một ngày nào đó người ta biết tôi bệnh phong cùi, thì liệu Mai Đình có còn ở bên tôi không? Anh Trí! Phải mà, tất cả đều giả dối. Đi hết đi, đi hết đi, hãy đi hết đi. Anh Trí! Mai Đình, anh xin lỗi em. Lẽ ra từ Quy Nhơn em vào đây, anh phải làm sao? Chứ đằng này anh làm cho em buồn và em khóc. Cho anh xin lỗi. Ngày nay có cái tên Hàng Mặc Tử là nhờ ơn của ngày xưa. Cái ngày mà tôi không đủ tiền mua giấy mực, em đã chế ống lấy tiền mua giấy viết tặng tôi. Bài thơ năm cũ đâu
rồi. Cho tôi tìm lại mảnh đời âu thơ. Bài thơ em đợi em chờ, năm năm mới có bây giờ là đây. Mai Đình em, cái gì vậy? Cái gì trên tay dạ, em vậy? Dạ đâu có gì đâu anh. Cái gì đây? Anh Trí à, anh Trí. Chúa ơi, Chúa đã trừng phạt con rồi, Chúa ơi. Anh Trí, Tại sao người ta không nói thẳng cho tôi là tôi bị phong cùi? Tại sao lại đem kết quả đưa cho Mai Đình? Tại sao vậy hả? Tại sao vậy? Anh Trí, anh Trí ơi, kể từ nay anh không còn sợ cô. Hơn anh em trọn đời săn sóc đau thương, nguồn vui năm tháng anh sẽ tìm thấy ở bên em. Anh sẽ về lại Quy Nhơn mà làm thơ ca tùng trăng vàng, trăng của quê hương vẫn nặng tình thương nhớ, mà từ lâu em mong đợi một cánh chim phiêu bạc giữa dòng đời. Chẳng còn ai thương tưởng như là em đã thương anh. Ôi nhân tình thế thái là đây, giờ bên ta chỉ còn có một Mai Đình, người mà tôi đã bỏ quên suốt cuộc đời đau khổ. Nhưng chuỗi ngày còn lại, anh cho em là hạnh phúc lắm rồi. Đó là niềm vui, là lẽ sống cuộc đời. Là người mang ân sâu nghĩa nặng, anh vẫn tôn thờ suốt cuộc đời anh. Anh Trí, Mai Đình, hãy gọi anh là Hàn Mạc Tử. Hàn Mạc Tử, ôi ba tiếng đó trận bão kinh hoàng vừa thổi qua biển cát, chỉ đem thêm khô khan vào lòng sa mạc, làm sụp đổ tiêu tan những thành quách huy nghi trầm mặc giữa nằm trong số kiếp già tràng. Trí ơi,
hoàng tử. Khi anh trở về sống lại với quê hương, gần nửa đời anh đã phiêu bạc tha hương, anh đã bỏ quên cái tên mình trong trí nhớ, cái tên mà quê hương chẳng còn xa lạ và đã in sâu lòng dạ của Mai Đình. Mai Đình, em đang hờn trách anh đó có phải không? Phải mà, anh đã tệ bạc với em trong suốt quãng đời người con gái. Từ Quy Nhơn vào đây, em chỉ mang theo món quà nhỏ nhỏ, đó là tên của mẹ cha, để anh không bỡ ngỡ lúc quay về. Và một bài thơ hình ảnh của anh còn để lại trong lòng người con gái lúc lìa quê. Tuổi xuân thời anh đã trao hết cho người ta, giờ tàn phế em xin nhận về làm bao vật. Chắc chẳng còn ai đến đây giành giật, không lẽ đời em mãi chịu thiệt thòi. Mai Đình, Mai Đình em. Anh Tri, Tri ơi, năm bảy năm rồi em mới tìm được cho mình một niềm vui. Mai Đình, Mai Đình ơi, em đừng nói gì thêm nữa, đầy đủ lắm rồi ý nghĩa cuộc tương ngộ đau thương. Hàng mặt tử chỉ là một bút danh mà người đời có thể quên đi khi nguồn thơ đã cạn. Khi anh không còn tâm huyết ca tụng dần trăng sáng, khi anh đã là phê nhận với kiếp sống tật nguyện. Bất diệt thay cái tên nguyện trọng tri của anh, cái tên mà em đã đem vào hồn trên cách giờ. Ngày xưa em đợi em chờ, thật sự bây giờ anh nói tiếng yêu em. Anh Tri. Mai Đình, Mai Đình em.